Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Hồ sơ tuyệt mật. Trong video ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn thông tin. Chân dung ái nữ kín tiếng của Bầu Thụy, từng nhận bằng khen của Tổng thống Mỹ, nhan sắc ngày càng thăng hạng. Bầu Thụy rất đông con, của nả của vị doanh nhân đều là những nam thanh, nữ tú vừa tài giỏi lại có nhan sắc. Là niềm tự hào của bố, cô con gái lớn của Bầu Thụy không chỉ xinh đẹp mà còn giỏi giang, và không thích phô trương. Bầu Thụy tên thật Nguyễn Đức Thụy, sinh năm 1976, vốn được biết đến là một vị doanh nhân quyền lực. Đầu năm 2021, ông tham gia vị trí phó chủ tịch ở Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt Postbank. Bên cạnh đó, ông được ước đoán là một trong 10 người giàu có nhất sàn chứng khoán Việt Nam, khi đang sở hữu khối tài sản trị giá gần 1 tỷ USD với cổ phiếu của Thai Holding và Liên Việt Postbank. Giỏi giang trên thương trường, về tới nhà, Bầu Thụy lại là một người bố vô cùng ấm áp. Khỏi phải nói, ông chẳng giấu giếm những bức hình chụp cùng với đàn con trong không gian ấm áp ở nhà. Qua đó, cũng có thể thấy cách thể hiện tình cảm một cách trực diện của ông bố giàu có. Mới đây, Bầu Thụy đã đăng tải hình ảnh của cô con gái lớn và dành những lời chúc tốt đẹp nhất. Nhân dịp sinh nhật, bố chúc mừng sinh nhật con gái yêu quý của bố. Bố chúc con mạnh khỏe, học giỏi hơn nữa, gặp nhiều may mắn và mãi xinh đẹp. Có lẽ đây là tấm ảnh hiếm hoi của cô con gái lớn nhà Bầu Thụy được đăng tải công khai trên mạng xã hội. Thông thường, Luna Nguyễn Ngọc Mỹ Anh xuất hiện cùng anh em trong nhà. Theo thời gian, Mỹ Anh ngày càng xinh đẹp và nữ tính. Ái nữ sinh năm 2001 là một người sống khá kín tiếng trên mạng xã hội, trang cá nhân của Mỹ Anh cũng được bật chế độ riêng tư. Tuy nhiên, Mỹ Anh đã từng được truyền thông chú ý khi là một trong những học sinh Việt Nam nhận bằng khen từ cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama. Cùng với thần đồng Đỗ Nhật Nam, năm 2015, Mỹ Anh đã có thành tích học tập xuất sắc nhất trường để nhận tấm bằng khen này. Khi ấy, Mỹ Anh đang là học sinh lớp 8 tại trường Forest Ridge School of the Sacred Heart, Bellevue, Washington, Mỹ và chỉ mới sang Mỹ học tập được 2 năm. Ngôi trường mà Mỹ Anh theo học khi đó cũng là nơi mà con gái của tỷ phú Bill Gates theo học trước đây. Trên thực tế, ngay năm đầu tiên tới Mỹ học tập, Mỹ Anh đã nhận được giải thưởng Honors Award for Diligence của trường dành cho những học sinh luôn nỗ lực, đóng góp ý kiến trong học tập và biết tự lập. Mỹ Anh là một nữ sinh vô cùng năng động, không chỉ học tập tốt, mà còn thường xuyên tham gia các hoạt động xã hội tại trường và rèn luyện thể thao. Khi đó, Mỹ Anh chia sẻ về ước mơ sẽ học thật giỏi ở Mỹ và trở về Việt Nam để xây dựng và đóng góp cho đất nước. Sống xa nhà từ sớm, tuy có nhiều khó khăn nhưng Mỹ Anh dường như đã vượt qua tất cả. Hiện tại, cô đang sống tại Seattle, Washington. Trong các hình ảnh hiếm hoi lộ diện, nhan sắc Mỹ Anh ngày càng thăng hạng. Từ cô bé có khuôn mặt bầu bĩnh, đáng yêu, ở độ tuổi 19 đến 20, cô gái càng có phần xinh đẹp và không kém phần sang chảnh. Tất nhiên, nhan sắc này được thừa hưởng rất nhiều nét của Bầu Thụy và phu nhân của vị doanh nhân. Những thông tin về vị phu nhân không nhiều, chỉ biết bà có tên Nguyễn Thị Mừng. Dù đời tư được bảo mật nhưng cả Bầu Thụy lẫn phu nhân đều dùng mạng xã hội, cả hai cũng thường xuyên khoe những hình ảnh tình cảm của mình trên trang cá nhân. Trong nhiều bức hình chia sẻ về cuộc sống riêng, vị đại gia Ninh Bình luôn thể hiện tình cảm hết sức nồng nàn, xưng hô cực ngọt với vợ. Nhiều lần Bầu Thụy chia sẻ, ông và vợ đã có rất nhiều năm bên nhau, nhưng tình cảm không bao giờ vơi. Bên cạnh lối sống xa hoa và danh xưng đại gia sàn chứng khoán Việt Nam, Bầu Thụy còn được biết đến bởi độ yêu chiều con vô đối. Dù không thường xuyên lên sóng những ảnh ọt của các con, nhưng mỗi dịp đặc biệt, đại gia luôn có cách thể hiện tình cảm, sự tự hào và quan tâm của mình dành cho con cái. Bên cạnh lối sống xa hoa và danh xưng đại gia sàn chứng khoán Việt Nam, Bầu Thụy còn được biết đến bởi độ yêu chiều con vô đối. Dù không thường xuyên lên sóng những ảnh ọt của các con, nhưng mỗi dịp đặc biệt, đại gia luôn có cách thể hiện tình cảm, sự tự hào và quan tâm của mình dành cho con cái. Tài sản nghìn tỷ của đại gia khét tiếng Ninh Bình, Đức Thụy, là một người đàn ông quyền lực, có danh tiếng vang rộng trên thương trường và nền bóng đá Việt Nam. Bầu Thụy khiến cả giới truyền thông phải trao đảo vì những phi vụ nghìn tỷ. Chắc hẳn mọi người luôn thắc mắc không biết đại gia Bầu Thụy giàu cỡ nào đúng không? Hãy cùng chúng tôi đi khám phá khối tài sản cách xù của đại gia khét tiếng Ninh Bình ở dưới đây nhé. Hàng loạt bất động sản nổi tiếng. Không chỉ hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh, ông bầu bóng đá, Đức Thụy cũng lấn sang cả lĩnh vực bất động sản khiến cho giới truyền thông phải nhắc tới nhiều lần. Đó là khi Bầu Thụy quyết định chi mạnh hơn 1.000 tỷ đồng mua một nửa khu đất vàng khách sạn Kim Liên. Bầu Thụy trở nên nổi tiếng với giới truyền thông với thương vụ khách sạn Kim Liên, được biết rằng vào thời điểm lúc đó Thai Group được đánh giá có nhiều tiềm năng trong cuộc đua này. Số tiền mà Bầu Thụy chi ra cao hơn nhiều so với 19 tổ chức và 15 cá nhân khác để mua đấu giá chọn lô 52.4% công ty du lịch Kim Liên. Nhiều báo chí đã đưa tin rằng đây là một quyết định điên rồ của Bầu Thụy khi chi mạnh tay như vậy. Bên cạnh vụ khách sạn Kim Liên,
Bầu Thụy cũng nổi tiếng với hàng loạt các dự án bất động sản có giá trị khổng lồ, như khách sạn Park Hyatt, khu nghỉ dưỡng khủng ở Phú Quốc, khu nhà ở chức năng Xuân Thành, Land. Đây đều là những dự án bất động sản lớn của Bầu Thụy. Ngoài ra, còn có rất nhiều dự án tiềm năng khác như khu đô thị Pearl River tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, khu đô thị Xuân Thành Land Văn Giang tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Sở thích chơi xe bạc tỷ. Bầu Thụy là một người nổi tiếng chịu chơi xe. Ông đã khiến cả Việt Nam phải kinh ngạc khi một mình sở hữu những con xe sang, đắt tiền như chiếc Rolls-Royce Phantom đầu tiên tại Ninh Bình, 3 Rolls-Royce Ghost và một Maybach 62S và các loại Mercedes S-Class, BMW 7 Series, Range Rover, Lexus LS600HL, LX570, X5 4.8. Thú chơi xe bạc tỷ của Bầu Thụy đã khiến cả Việt Nam phải kinh ngạc về độ chịu chơi. Chưa dừng lại ở đó, Bầu Thụy vẫn tiếp tục thêm vào bộ sưu tập của mình những chiếc xe cực xịn, như là Maybach 62S thứ hai và chiếc Rolls-Royce Phantom rồng. Ước tính tổng giá trị của những chiếc xe mà Bầu Thụy sở hữu lên tới tận hơn 100 tỷ đồng. Vào năm 2012, đại gia khét tiếng Bầu Thụy chính thức sở hữu 7 con xe Rolls-Royce và chính điều này đã giúp đưa Ninh Bình vào trong danh sách những tỉnh có nhiều siêu xe nhất tại Việt Nam. Bầu Thụy muốn đỡ đầu cho Hồ Văn Cường để tiếp tục hoạt động nghệ thuật và học đại học. Ông Nguyễn Đức Thụy đã đăng bài viết ngỏ ý muốn giúp đỡ Hồ Văn Cường sau khi ca sĩ trẻ rời khỏi công ty của mẹ nuôi, cố ca sĩ Phi Nhung. Ngoài việc muốn giúp đỡ giọng ca trẻ giữ đam mê âm nhạc, danh ca, và Bầu Thụy còn muốn Hồ Văn Cường tiếp tục con đường tri thức. Không những vậy, Bầu Thụy cũng liên hệ một đơn vị nhằm tài trợ xây nhà mới ở Tiền Giang và sắm sửa nội thất cho gia đình Hồ Văn Cường. Ông chia sẻ, tôi đã giao nhiệm vụ cho một công ty vật tư xây dựng tài trợ cho gia đình em Hồ Văn Cường. Liên hệ với gia đình sớm nhất để bàn bạc xây nhà mới và sắm nội thất cho gia đình. Trước đó, thông qua danh ca Ngọc Sơn, Bầu Thụy ngỏ ý muốn giúp đỡ Hồ Văn Cường khi cậu chấm dứt hợp đồng với công ty quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung. Ngọc Sơn từng đăng tải bài với nội dung, mấy hôm nay, người em trai kết nghĩa của Ngọc Sơn, Nguyễn Đức Thụy Bầu Thụy có nói anh ba Ngọc Sơn tìm cách liên lạc với Hồ Văn Cường để Bầu Thụy và Ngọc Sơn giúp đỡ Hồ Văn Cường, chứ em thấy tội nghiệp cho thằng bé. Ngọc Sơn có chuyển lời lại trợ lý tìm cách liên lạc giúp đỡ theo đúng tâm nguyện của hai anh em. Riêng ồn ào tiền bạc của giọng ca trẻ, Bầu Thụy nghi ngờ có ai đó làm đạo diễn. Động viên Hồ Văn Cường, đại gia nổi tiếng đồng thời khẳng định nam ca sĩ không vong ơn bội nghĩa, như nhiều người phán xét. Tối 29 tháng 12, Hồ Văn Cường bất ngờ xuất hiện trong buổi livestream của Bầu Thụy. Bên cạnh giọng ca sinh năm 2003 có sự góp mặt của ca sĩ Ngọc Sơn. Trong lần xuất hiện này, Hồ Văn Cường diện vét bảnh bao, cùng giọng ca đêm cuối đàn hát tặng khán giả. Tại đây, con nuôi cố ca sĩ Phi Nhung khoe chất giọng ngọt ngào trong loạt ca khúc như Chuyện đêm mưa, Nửa đêm ngoài phố, Lòng mẹ hai, Con đường xưa em đi, Tình cha, Sa mưa rông. Trong khi đó, Ngọc Sơn đệm đàn cho nam ca sĩ. Có thể thấy, sau loạt biến cố, thần thái Hồ Văn Cường dần rạng rỡ hơn trước. Tuy nhiên, vóc dáng nhỏ bé của giọng ca sinh năm 2003 khiến người hâm mộ lo lắng. Cũng trong livestream, khi được Ngọc Sơn ngỏ ý chia sẻ với khán giả thì Hồ Văn Cường từ chối khéo, xin phép được chuyển sang bài tiếp theo. Được biết trước đó, Ngọc Sơn và Bầu Thụy vướng phải ồn ào liên quan đến việc giúp đỡ giọng ca sinh năm 2003. Sự việc khiến Ngọc Sơn phải lên tiếng. Anh chia sẻ, thầm mong chấm dứt những chuyện lùm xùm vừa qua, để cho em gái Phi Nhung thân yêu của anh ba Ngọc Sơn ra đi thanh thản. Cháu Hồ Văn Cường tập trung học tập thật tốt, và vươn lên mạnh mẽ trong vòng tay yêu thương của mọi người. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.